cả nhà. Nói chuyện đi. Hôm nay bạn Bông bị bệnh rồi. Chắc là phải đi uống thuốc á, chứ bạn Bông bữa nay không nói chuyện được nữa. Bạn Bông nói chuyện đi. Xin chào cả nhà. Ngày hôm nay Út vào để giảm cân. Bình thường là uống xôi trà sữa nè, uống thùng sữa mini nè, tô gì nè. Hôm nay chỉ uống ly nhỏ này thôi. Nó cũng cỡ 1 lít, giống như ly nước mía vậy, nó nhỏ xíu à. Ừm, ngon quá à. Bạn Bông uống chung không? Sao bữa nay bạn Bông không nói chuyện vậy? Bạn Bông bị bệnh nặng hả? Bạn Bông ơi, bạn Bông nói chuyện đi. Sao bữa nay bạn Bông nói chuyện nữa?